Dạ làm việc. Yes. Có thằng Vinh vậy. Anh nó Vinh vậy. Có nghĩa là cho điều trước. Xin chào các bạn, hôm nay là chào mừng các bạn đến với lại cái buổi thảo luận về chuyên môn của giáo sư Michael Tirant. Thì ở đây là mình xin giới thiệu với các bạn là giáo sư Michael Tirant là giáo sư là người mà đã giống như là sáng lập ra cái trung tâm mà da liễu cũng giống như là bệnh tràm, cái phòng khám bệnh tràm ở bệnh tràm và bệnh vảy nến ở Frankston, Australia. Giáo sư cũng là từng là giảng dạy ở trường đại học Monash ở Úc, cũng giống như là giảng dạy ở Rome. Thì giáo sư đã báo cáo rất là nhiều ở trên thế giới. Ngày hôm nay giáo sư đến Việt Nam để mà giống như là để thảo luận với chúng ta về những cái quan điểm mới ở trong điều trị. Thì ở đây là giáo sư sẽ nói về cái chủ đề Interactive Dermatology. Xin một tràng pháo tay. Good afternoon all. It's a bit warm in Vietnam. I can feel the heat. It's a lot better than Australia, but it's like this every day. I hear 35, 36 degrees. Every day like this. It never gets cold. No? There are two seasons in Vietnam. Hot and hotter. Hot and very hot, extremely hot. Dry and humid. So today I'd like to talk to you about the new thinking in dermatology, but not only in dermatology, in medicine as a whole. I started getting involved in dermatology back in the early 80s, 81, 82, so none of you were born then, correct? Most of you were born? No? Do you understand what I'm saying? Yeah. I mean, you mean... I said I started getting involved in dermatology in 1980. 1981. 1981. Có nghĩa là giáo But sư... most of you were not even born. Yeah, even born. Có nghĩa là giáo sư nói là giáo sư đã tiếp xúc với cái ngành da liễu này từ cái năm mà 1981 rồi. Thì cái năm mà 1981 đó là ngay cả chúng ta hình như là còn chưa sinh ra, đúng không? Câu trả lời yes, we was born at that time. So I'd like to talk about treatment and management of chronic, severe dermatologic conditions or diseases. Rồi bây giờ là chúng ta sẽ nói về cái vấn đề mà da liễu. My disclosure of relevant relationships with industry, I'm Chief Advisor to Anti-Dermaceuticals in Australia. Ở đây thì chúng ta sẽ tìm hiểu về những cái bệnh mà chủ yếu mà nó xảy ra ở Australia. Chronic severe diseases require effective and sustainable long-term treatment. In dermatology, we talk about eczema. Eczema is a chronic disease. It relapses, it gets better. It relapses, it gets better. Psoriasis is the same. So these conditions require ongoing treatment and ongoing management. Rồi, ở đây là chúng ta sẽ tìm hiểu về những cái bệnh mà da liễu mãn tính mà đặc biệt nghiêm trọng. Thì ví dụ như bệnh hen suyễn đi, tuy là không phải là bệnh da liễu đi, nhưng mà nó cũng là một cái bệnh mãn tính là mình cứ bị tái đi tái lại nhiều lần. Và vảy nến cũng vậy. Thì bây giờ là chúng ta sẽ tìm hiểu về những cái bệnh nằm trong cái nhóm mà bệnh mãn tính mà nghiêm trọng. Rồi những cái bệnh da liễu đó cần phải điều trị một cách mạnh mẽ và làm một thời gian rất là lâu. Okay. What are severe dermatologic conditions? Cái điều kiện mà bị bệnh da liễu mà mãn tính mà nghiêm trọng là như thế nào?
Thank you. Well, I've given you 3 photos of what I term severe dermatologic conditions. The first one, second, and third. Do we know what these conditions are? Giáo sư đang hỏi là cái hình thứ nhất á, cái hình đầu tiên á, thì bệnh nhân đang bị cái vấn đề gì đây? If you look at it carefully, what's this condition here? Rồi nếu mà nhìn kỹ ở đây thì cái tình trạng bệnh nhân là đang bị gì đây các bạn? Có ai có câu trả lời không? Do I hear any answers? What does it look like? It's just like eczema. It's a bit more severe than eczema. But we'll deal with it later. So you've got 3 different conditions. So these are severe dermatologic conditions that require ongoing treatment because they are genetic. There's no cure for these conditions. Thì bình thường là bây giờ là chúng ta sẽ tìm hiểu về những cái bệnh này sau, nhưng mà bây giờ là để mà có nghĩa là chúng ta sẽ có cái nhìn trực quan hơn về những cái bệnh này, rồi từ đó tìm ra những cái phương pháp điều trị thích hợp. The current treatments that we have are reliable, but because it's chronic, you've got to use the treatments all the time. So the potential side effects are severe and it cannot be used long term. You think about it, you've got a condition like psoriasis. Psoriasis is chronic, so what are the treatment options? Well, topically, we use steroids, we use Devonex, vitamin D3 analog, we use uvelides, we use systemic treatments, cyclosporin, methotrexate, some biologics. But these treatments cannot be sustained because of the potential side effects. You know yourself. So if you've got a chronic condition, how are you going to manage it long term? Mặc dù là những cái phương pháp mà điều trị mà bình thường chúng ta hay được học của các bạn mình hay sử dụng á, thì nó rất là đáng tin cậy nha. Nó có nhiều nghiên cứu rồi, nó có được sử dụng trên nhiều năm rồi, trên nhiều bệnh nhân rồi. Tuy nhiên là cái chuyện nó vẫn còn tồn tại đó, những cái tác dụng phụ mà có khả năng xảy ra mà rất là nghiêm trọng nếu mà chúng ta sử dụng những cái phương pháp điều trị đó một cách lâu dài. Cho nên là bây giờ là mình phải giải quyết cái vấn đề là làm sao để mà sử dụng cái phương pháp nào để mà có thể điều trị một cách lâu dài hơn để mà điều trị bệnh. This is a little cartoon that I saw in the paper. It says each capsule contains your medication plus a treatment for each of the side effects. Ở đây có một câu nói là trong mỗi cái viên thuốc mà nằm ở trong cái toa thuốc của mình á, thì nó bên cạnh cái việc mà điều trị nó có thêm đi kèm theo đó là một cái tác dụng phụ. There are 2 things going on here. We've got treatments that are, although effective, orthodox treatments are effective. We've been prescribing it for years. But there comes a point when you have a chronic condition where it's not possible to continue to give the patient those treatments because of the side effects. If you use methotrexate, sooner or later you're going to have liver toxicity, and then you have to deal with it. Depending on what you're using, there are always potential side effects. We know that, and we manage it as best as possible. But now, there are changes happening, not only in Australia, but international. The changes happen because now patients have access to the internet, and they can go to the internet and look at the adverse drug effects of the medications they're taking. That's the big change. Như chúng ta sử dụng bất kỳ một cái loại thuốc đó cũng giống như cái câu nói trên bảng đó, là nó đều đi kèm theo là một cái tác dụng phụ. Thì nhưng mà ngày hôm nay á, có nghĩa là cái lối sống của ngày hôm nay á, là cái nhịp sống ngày hôm nay là nó đã thay đổi rồi, nó không còn phải là bệnh nhân giống như hồi xưa nữa. Bệnh nhân ngày hôm nay là có thể lên internet các bạn, họ có thể search được họ có thể tìm ra được cái thuốc đó là nó bao gồm cái tác dụng gì, điều trị cái bệnh gì và tác dụng phụ của nó như thế nào, và họ có thể biết được là từng cái tác dụng phụ của từng cái thuốc mà bạn kê toan, và cái đó là một cái sự thay đổi lớn nhất.
How does that relate to us as physicians and doctors? In America, they advertise medications now in a 1-minute commercial. 1 minute, I've seen it. 1-minute commercial says, use cyclosporin for the treatment of X. And then they spend 40 seconds telling you about all the potential side effects of the medications. They have to do it in their advertisement, because if they don't, they get sued. Rồi, ở như cái trường hợp mà ở Mỹ á các bạn, ví dụ như một cái quảng cáo về một cái loại thuốc nào đó đi, mà trong vòng 1 phút đồng hồ đi là người ta giới thiệu về cái loại thuốc đó, về cái tác dụng của nó, về cái nguyên tắc điều trị của nó, thì trong vòng 1 phút đó thì người ta phải dành ra, có nghĩa là bên cạnh cái 1 phút đó người ta phải dành ra 45 giây khác đó, để mà nói về cái tác dụng phụ của thuốc đó. Bởi vì nếu mà công ty mà không nói về cái tác dụng phụ của cái thuốc đó thì họ sẽ bị kiện. So as doctors now, we've got to be careful, because we're going to give medications to a patient. We don't know the emotional state of this patient. This patient has come to seek treatment. Now we've got to disclose all the side effects. We have to. In the past, you would just say, RX, send to the chemist, the pharmacy will give you the treatment. This is changing. You young people, this is changing. Thì ngày nay á, là mọi thứ nó đã thay đổi nhiều lắm rồi. Trên cương vị là một người bác sĩ á, thì chúng ta không chỉ là kê toa ra không nữa, chúng ta không phải là chẩn đoán đúng và kê toa không, mà chúng ta còn phải tầm soát được cái chuyện mà cái cảm xúc của bệnh nhân như thế nào. Có nghĩa là bệnh nhân người ta sẽ uống như thế nào, người ta uống thuốc như thế nào thời nay, chứ không phải là giống như, có nghĩa là thời nay nó khác với thời xưa, chỗ là hồi xưa á, thì có thể là mình kê toa ra rồi kêu người ta đi ra ngoài nhà thuốc người ta mua thuốc, nhưng mà ngày nay thì nó khác rồi, mọi thứ nó đã thay đổi rồi. I don't know what the culture is in Vietnam. I know a little bit because I've been dealing with doctors in Vietnam for the past 5 years. I don't know how well educated the Vietnamese patients are, whether they go to the internet now or not. I'm pretty sure they will start doing it soon if they're not doing already. But in Australia, in Europe, in America, they're all checking everything first. They come to you now. They tell you, you are not going to give me methotrexate, are you? So now it's not the doctor saying anything. The patient is telling the doctor, you are not going to give me methotrexate, are you? Because methotrexate, bad side effects, my liver get damaged, I sue you. So what do? Oh, sorry. Rồi cái vấn đề này mà chỗ là giáo sư không biết đó là ở Việt Nam là như thế nào, ông không biết là cái tình hình ở Việt Nam như thế nào. Có thể là ông cũng có làm việc với một vài bác sĩ ở Việt Nam, tuy nhiên á, xét về cái phương diện là ví dụ ở những cái nước phát triển như là Mỹ hoặc là Úc á, thì nếu mà trong một cái trường hợp mà bệnh nhân mà đến khám với chúng ta á, thì bệnh nhân đôi khi là họ đã tìm hiểu hết mọi thông tin về bệnh của người ta rồi. Nhiều khi người ta đã biết là người ta bị bệnh gì rồi, và người ta biết thuốc gì rồi, và thậm chí là người ta biết luôn cả cái tác dụng phụ của thuốc như thế nào rồi. Giáo sư lấy một cái ví dụ là ví dụ như có một số trường hợp là bệnh nhân đến với phòng khám các bạn, là bệnh nhân hỏi thẳng luôn bác sĩ là ông đừng nói với tôi là ông chuẩn bị cho tôi cái thuốc methotrexate nha. Có nghĩa là bệnh nhân đã tầm soát ra được những cái tác dụng phụ của methotrexate là nó hại cho cơ thể bệnh nhân, ví dụ như là hại độc về gan rồi vân vân. The industry in America, from claims, pharmaceutical claims from doctors, is running in billions of dollars. Not millions, billions. The doctors being sued, the pharmaceutical companies being sued. I know Vietnam is maybe different, but I just want to mention, talk to you about it. Thì những cái vụ kiện mà liên quan đến bác sĩ hoặc là những cái công ty dược ở Mỹ hoặc là ở Mỹ á, thì thường là nó liên quan, có nghĩa là những cái vụ kiện đó là nó trị giá là tính tới cả hàng tỷ đô la chứ không phải là cả triệu đô la. Thì ở Việt Nam thì giáo sư không biết là sao, nhưng mà giáo sư vẫn cần phải đề cập tới sinh viên như tụi mình. Patients are reluctant to continue treatment and elect to leave their skin condition untreated, some of them now. They say there are too many side effects. We don't want to treat, we leave the skin the way it is. But when they do that, this causes even greater stress and discomfort and affects their quality of life a lot. And some even have suicidal ideation because of the severity of their skin. They don't want to take the medications, it's too severe. They've taken the medications for 5-6 years, didn't work. So what do?
Có nghĩa là bệnh nhân đó là có nghĩa là trong một số trường hợp đó là mình điều trị là bệnh nhân lưỡng lự cái việc mà tiếp tục điều trị các bạn, hoặc là họ quyết định là họ để cái dao của họ vậy luôn, bởi vì họ biết là nếu mà sử dụng thuốc điều trị rồi nó có quá nhiều tác dụng phụ vậy, họ không muốn đánh đổi cái việc mà họ cân nhắc giữa cái việc mà tác dụng phụ với lại là cái hiệu quả trong điều trị là một. Cái thứ hai nữa, trường hợp nếu mà họ chấp nhận điều trị đi, họ sử dụng cái thuốc đó thì nó sẽ gây một cái stress đáng kể, hoặc là những cái sự khó chịu á, khi mà bệnh nhân có nghĩa là trong quá trình điều trị, khi mà bệnh nhân điều trị đó thì những cái stress đó nó sẽ làm ảnh hưởng đến cái chất lượng cuộc sống của bệnh nhân. Và bên cạnh đó là khi mà họ đã bị stress nhiều vậy rồi thì nó sẽ dẫn đến cái yếu tố gọi là cái yếu tố mà có ý định tự tử, thì cái vấn đề này bắt đầu trở nên nghiêm trọng hơn. So in a European study, they looked at patients with psoriasis. The medications that they taking, 72% of responders, huge amount, 72% are not happy with their treatment. 72%. Similar results in eczema and ichthyosis. They're not happy. Có nghĩa là ở theo như một cái bài phân tích ở châu Âu á, của cái hiệp hội bệnh nến châu Âu, hiệp hội mà bệnh nhân bệnh nến ở châu Âu, thì gần như là có khoảng cỡ chừng 72% là những cái người mà bệnh nhân á, đã điều trị á, thì họ phản hồi lại là họ không có hài lòng với lại là cái quá trình điều trị bệnh nến của mình. So this is why there is an increasing numbers now of patients, not only in dermatology, but in other modalities, in cardiology, in cancer treatment, in internal diseases treatment. They're looking for alternatives. Huge number of patients are moving. According to the US study, a third of US adults now are using other methods of treatment. Thì có nghĩa là đây cũng chính vì cái việc mà không thỏa mãn với cái quá trình điều trị đó, cho nên là có một cái số lượng, có rất là nhiều bệnh nhân đã tìm đến những cái liệu pháp mà điều trị da liễu khác, có nghĩa là những cái liệu pháp điều trị da liễu thay thế khác. Thì thống kê là có cỡ chừng 1/3, cỡ chừng 1/3 cái người mà trưởng thành ở Mỹ là sử dụng những cái thuốc mà từ trong những cái tài liệu của NHIS 2012. So, you all dermatology doctors in dermatology, all of you? No, actually we are some medical students and some doctors. Some doctors, okay. We studied together. Okay. So, but this is not just happening, like I said, in dermatology. It's happening in other fields. So, if you're in dermatology and your patients now are not happy to use the medications that you're giving them, they're complaining, they're telling you potential side effects. If they damage their liver, they sue you. What are you going to do? Ok, có nghĩa là trong cái trường hợp mà ví dụ như đặt trường hợp giả sử về đi là bệnh nhân họ đến khám với mình đã đưa ra một cái liệu pháp điều trị rồi, họ không hài lòng với cái liệu pháp điều trị đó và họ cảm thấy giống như là họ không hài lòng quá, họ bất mãn với cái liệu pháp điều trị đó, họ không, có nghĩa là nó ảnh hưởng đến chất lượng cuộc sống của người ta và họ quyết định là kiện mình, thì khi đó là mình sẽ xử trí như thế nào? Like I said, I'm talking to you, I'm not saying this is what's happening in Vietnam. I don't know very well Vietnam, but I'm telling you internationally what's happening. Cũng giống như giáo sư nói đó, là giáo sư nói ở đây là không phải là cái tình trạng ở Việt Nam, có nghĩa là mình những cái vấn đề mà giáo sư đang nói là nó lan tầm phổ quát lên, nó lan tầm giống như nó lan tầm thế giới hơn, nó ở nước ngoài thì nó như vậy, còn ở Việt Nam thì giáo sư không biết rõ, tuy nhiên vẫn phải đề cập cái vấn đề này với lại bác sĩ. The other complication now, most of the European countries are broke. They got no money. America is also broke. It's got a deficit of trillions of dollars. So the government now, internationally, they're thinking, well, if you've got a chronic disease like psoriasis or atopic eczema, which is non-life threatening, you go to the doctor every 3-4 weeks to get steroid, to get this. The government is funding,
Why should the government continue to fund this? It's not helping. Every week you get new steroid. So why should the government continue to fund this treatment ongoing for the rest of your life? They're saying no. Có nghĩa là ở một số cái quốc gia, ở một số cái quốc gia khác á, một số cái quốc gia phát triển khác, ví dụ như Mỹ hoặc là châu Âu á, thì ngay cả cái việc mà mình sử dụng thuốc hoặc là mình đi đến, có nghĩa là bác sĩ, bệnh nhân mà đi đến khám với mình hàng ngày á, những cái toa thuốc mà mình sử dụng á, những cái liệu pháp mà mình sử dụng á, là chính phủ cũng có theo dõi nữa, cũng có nghĩa là chính phủ cũng có quan sát được từng cái toa thuốc đó. Thì có nghĩa là mặc dù là cái việc đó nó chả giúp ích được gì hết, nhưng mà bây giờ câu hỏi đặt ra là tại sao mà họ vẫn cứ tiếp tục giống coi như là giám sát cái vấn đề điều trị của mình như vậy. So they will only fund diseases that are very severe but more life-threatening. That's what the discussion has been having now. So that's the direction. But now you think about the implications. The implications are you've got a patient who's been using a treatment for psoriasis or whatever for years, continuous treatment, tried methotrexate, tried cyclosporin, used steroids, haven't improved. Still got the problem. Now, but it was all right for the patient because the government was paying for it. But now the patient gets told, we're not funding your treatment anymore, you pay for it yourself. How do you think the patient is going to think now? Rồi, đặt trường hợp như là bây giờ là chúng ta đặt trường hợp giống như là mình là bệnh nhân đi. Đó, mình đặt trường hợp giống như mình là một bệnh nhân á, thì bây giờ mình không có còn phải là tìm liệu pháp điều trị nữa, mà mình đang trả tiền để mà được điều trị á, thì các bạn sẽ nghĩ là mình sẽ giống như là mình sẽ tìm, có nghĩa là mình sẽ xử trí cái tình trạng bệnh của mình như thế nào. Okay, so they gonna the survey that's been done, like I showed you before, a lot of people now are looking for alternative treatments. Now, as doctors, do we want to be left to the side while they go somewhere else, or do we want to combine and embrace the therapy? Rồi, có nghĩa là thời đại bây giờ đó là không phải là vấn đề về da liễu nữa, mà bây giờ bắt đầu nó sẽ mở ra thêm một cái nhánh mới của da liễu. Nói mới là mới với lại Việt Nam mình thôi. Thì mới ở đây có nghĩa là mình sẽ điều trị da liễu một cách mà liên tục, integrative là liên tục điều trị liên tục luôn, có nghĩa là giống như là một bác sĩ một bệnh nhân, là mình sẽ chính vì cái lợi điểm của một bác sĩ một bệnh nhân như vậy là mình sẽ theo dõi bệnh tốt hơn, mình sẽ biết được cái tiền sử bệnh tốt hơn, tại vì mình điều trị quá trình mà từ gốc đến ngọn đó các bạn, thì mình nắm rõ được vấn đề hơn. Có một số trường hợp là bác sĩ điều trị một đằng nhưng mà bệnh nhân thì họ điều trị một thời gian cái bắt đầu họ lại đi đến nơi khác họ điều trị, thì cái đó là cái hậu quả mà mình không có muốn. So we need to listen to what the patient's asking for. What do the patients want? So if the patients want something and we do not provide it, they will go somewhere else. So we must very quickly change our thinking and embrace everything so that we deliver the treatment. You understand what I'm saying? Có nghĩa là bây giờ là trong trường hợp này là mình sẽ, có nghĩa là mình sẽ khi mà mình làm cái tình trạng mà khi mà mình cung cấp cái điều trị mà liên tục như vậy á, thì mình sẽ biết được là bệnh nhân muốn gì, mình sẽ trả lời được những cái câu hỏi của bệnh nhân, giống như là những cái băn khoăn của bệnh nhân như vậy. Bởi vì nếu mà mình không làm được việc đó thì có thể là họ hôm nay họ đến với mình nhưng mà ngày mai là họ sẽ đi đến một cái phòng mạch khác hay sao đó, thì có nghĩa là bây giờ là mình cần phải dùng một cái phương pháp khác, có nghĩa là một cái phương pháp để điều trị liên tục hơn, chứ không phải là giống như truyền thống. So there's a clear demand then. There's a clear demand for a treatment protocol, not only in dermatology, in cardiology, in cancer treatment, in all different forms, that is safe, that is effective, that is minimal effect on quality of life, and can be used long term and sustained. Very clear. Và sau đây là ở trên bảng là những cái yêu cầu rất là rõ ràng về trong những cái protocol điều trị. Trong những cái protocol điều trị này các bạn là bao gồm là safe, an toàn, effective là hiệu quả, và ảnh hưởng tối thiểu đến cái chất lượng cuộc sống, và cũng như là có thể sử dụng được trong một thời gian dài. So this is where we bring in integrative dermatology. So I'm in dermatology, so I talk to you about integrative dermatology. A cardiologist will come and talk to you about integrative cardiology.
And there are a lot of different forms of integrative. Integrative is the new word now. It's the new word. Everywhere you look, it's the new word. Và bây giờ là chúng ta sẽ tìm hiểu về một cái từ khá là mới, bởi vì nó không chỉ là mới ở trong cái từ mà integrative dermatology nữa, mà ví dụ như bạn nào không mê da liễu thì có thể mê tim mạch, đi cardiology hoặc là mê về chấn thương chẳng hạn. Thì cái từ mà integrative này á, là nó giống như là một cái từ mới các bạn, giống như là một cái phương pháp điều trị mà cũng giống như là một cái từ vựng mới trong tiếng Anh vậy. And what is it? It's a new approach that combines the best of orthodox, the best of what we have, with the best evidence-based complementary medicines or approaches in skin diseases. Rồi, ở đây á, integrative dermatology thì có nghĩa là một cái cách tiếp cận mới bao gồm kể cả những cái phương pháp mà chính thống lẫn cái phương pháp mà giống như là dựa trên giống như là biện chứng á, phương pháp biện chứng á, là bao gồm cả hai cái phương pháp đó để mà dùng trong cái điều trị bệnh về da. This is the new approach. The old approach was patient comes to doctor fix patients. Correct? Yeah. Doctor God, patient down here, doctor, yes, you do this. You go home and do this. Take this. They don't do anymore. Not in Australia, not in Europe. So the approach is changing now. So now it's a patient-centered, not doctor-centered. Doctor, very little place now. Doctor's being pushed back. Patient controls the discussion now. It's patient-centered. Okay. Excuse me. Continue and I will translate. I'll do all of it. Yeah, all of it and I will Okay. translate. So it's patient-centered. Now, when a patient comes to see a doctor, especially in dermatology, what are we interested in? Show us your skin, correct? It's a skin lesion. You got atopic eczema. The treatment is topical, or whatever we use, a bit of steroid. Symptomatic base, correct? We may look at other things, but in the past, that's what it's been directed. The new approach addresses the physical, the emotional, the mental, the social, the spiritual, and the environmental influences on skin health and diseases. So you can see how it's changing. Now, this opens up a lot of things for us if we want to embrace it, because we could help the patients a lot better now. I know in a lot of countries, time is the problem. You've got to see 100 patients in one day. You may not have the time to do it, but even if you do a little bit more and give patients directions of how to do it, it would be very helpful. But it's changing. You've got to embrace it. Otherwise, you're going to be left behind. Ok. Là như ngày xưa thì ở đâu thì không biết, nhưng mà ở mặt bằng chung á, là bệnh nhân á, là cái mối quan hệ giữa bệnh nhân và bác sĩ thì bác sĩ được đưa lên hàng đầu các bạn. Có nghĩa là giáo sư ở đây so sánh là hồi xưa ví dụ bác sĩ được coi giống như là ông trời vậy, còn bệnh nhân là giống như bề tôi vậy. Thì nếu mà nhưng mà cái thời gian á, bây giờ theo cái nhịp sống bây giờ thì có nghĩa là cái vị trí nó thay đổi rồi. Bây giờ là người ta không còn là chú trọng về cái bác sĩ nữa, mà người ta đặt bệnh nhân lên hàng đầu, bác sĩ thì được đẩy lùi về phía sau một xíu. Đó thì để mà tại vì nếu mà mình không làm được như vậy á, nếu mà mình không làm như vậy, mình không nhún nhường như vậy thì bệnh nhân người ta sẽ không đến khám mình nữa là một. Cái thứ hai nữa là khi mà đặt bệnh nhân lên đầu vậy thì mình có thể gọi nói nôm na là giống như là mình có thể bên cạnh cái việc mình chăm sóc sức khỏe cho người ta, mình bao hàm hết được những cái vấn đề của người ta, bao gồm là kể cả là về thể chất lẫn là cảm xúc, cũng như là tinh thần, rồi về mặt xã hội giống như là tâm hồn hay là môi trường sống gì đó, thì mình bao hàm được những cái đó thì rất là tốt. Ngày xưa thì nếu mà bao hàm được cái đó thì mình rất là hữu ích, là bác sĩ rất là hữu ích. Nhưng nếu ngày hôm nay thì mình bắt buộc phải làm như vậy, tại vì nếu mà mình không làm như vậy mình sẽ bị đào thải. It uses evidence-based, engages and empowers the patient to take part in the healing process. So the patient has to be compliant. The patient has to be educated about the condition. So good, the patient just comes to you every 3 weeks, give me more steroid. What are you fixing? Nothing. So the patients have to be educated.
Emphasis is on prevention, maintenance, and early intervention now. That's the direction. Rồi, là bên cạnh đó thì bên cạnh cái chuyện mà mình bao hàm hết những cái vấn đề khác, những cái lĩnh vực khác đó thì mình còn phải giống như là rồi sau đó là mình giống như là bổ sung cái tinh thần, giống như là mình phải làm cái chỗ dựa tinh thần cho bệnh nhân luôn á. Là rồi mình bên cạnh đó là mình phải động viên bệnh nhân và tham gia vào, mình phải thực sự tham gia vào, giống như là mình phải thúc đẩy bệnh nhân vào trong cái tham gia vào cái quá trình mà làm bệnh là một. Cái thứ hai nữa là mình bên cạnh đó là bệnh nhân còn phải được giáo dục về bệnh, cũng giống như là phòng chống bệnh và giữ gìn sức khỏe và những cái phòng chống, có nghĩa là phòng chống những cái can thiệp sớm, can thiệp về bệnh sớm. Health is now seen as a vital state of the physical balance, emotional, social, like I mentioned before. Physician acts as a partner now. So we are treating the patient in partnership. Not you're the boss, the patient is the patient, you understand? Yeah. So it's a partnership now. Patient is educated, very important. Care is coordinated across providers. You know, what's happened overall in the past? This is a physical body. It's got a brain, it's got a heart, it's got lungs, it's got kidneys. We've divided everything up. Now you've got a specialist for the brain, neurosurgeon. You've got a heart specialist. You've got lung specialist. So everything is being divided into specialties. But they're not talking to each other properly. The patient goes and sees a urologist, hardly tells you what's going on, comes for a dermatology consultation, hardly tells the urologist, goes and sees you follow what I'm saying? So it's divided, it's not treated as a whole. This is a whole body. Research shows that the brain I've got up here is not only up here, it's in my gut also, it's the same brain. They're talking about your brain is in your gut, more than your brain is in your brain. It's very, very interesting. Đó, thì cái vấn đề mà giáo sư nói ở đây á, là ví dụ như là chăm sóc về sức khỏe của bệnh nhân là phải chăm sóc về những cái tình trạng mà sinh tồn luôn, là ví dụ như là về thể chất, là về tinh thần, hoặc là về những cái yếu tố mà tinh thần gì đó. Rồi bên cạnh đó là bác sĩ phải đóng vai trò giống như là một cái người bạn, các bạn đóng vai trò giống như là partnership, là tình bạn luôn á, chứ không phải là về cái yếu tố chuyên môn. Có nghĩa là làm thì làm việc chuyên môn, nhưng mà trên cái tinh thần là giống như là trên cái không khí, giống như là cái môi trường như là bạn bè vậy đó. Bên cạnh đó thì cũng phải giáo dục bệnh nhân, về cái tầm quan trọng của dinh dưỡng hoặc là những cái kiểm soát stress. Rồi bên cạnh đó nữa là chăm sóc một cái cơ thể toàn diện. Giáo sư nhấn mạnh ở đây, hồi nãy giáo sư đứng nói chuyện rất là lâu về cái vấn đề này, là chăm sóc ở đây là một cái cơ thể hoàn toàn là giống như là một cái cơ thể thống nhất các bạn. Có nghĩa là mình không thể nào mà mình chỉ có khám cái đầu không, hoặc là mình khám cái tim không, hoặc là gan không, hoặc là hệ tiêu hóa không được. Là bệnh nhân không thể nào mà đi đến chuyên gia về cái đầu, về thần kinh rồi khám, xong rồi sau đó họ bị gan họ lại phải đi đến cái chuyên gia về gan khám. Có nghĩa là khi đó thì cái việc mà khám bệnh đó, nó sẽ bị tách biệt ra. Trong khi đó là bây giờ bệnh nhân cần một cái sự chăm sóc toàn diện hơn. You have 20 patients with psoriasis, for example, come to the doctor. They've all got chronic plaque psoriasis. But the doctor gives every one of them steroid. Correct? Every single one of them. But what started your psoriasis is not what started my psoriasis. It's not what started somebody else's psoriasis. So everybody's got the same treatment for really different types of psoriasis. So how is that going to clear up? Have a think about it. Because with psoriasis and atopic eczema and all these skin conditions, what do we have? We have triggers or precipitating factors flaring up the psoriasis. So if your psoriasis started because of stress induced, you've got to kind of look at how you're going to manage that stress. If yours started because of systemic infections, you get the same treatment. Is it going to get better? We have
different trigger. Yeah. Different trigger. Yeah, different type. So we have to start looking at this individualized treatment plan. What's causing your skin to flare up? Giáo sư nói ở đây có nghĩa là đặt trường hợp ví dụ như là có 20 bệnh nhân đó cùng bị vẩy nến, đi đến với bác sĩ là đi đến với chúng ta khám bệnh đó, thì 20 bệnh nhân đó đều cùng bị vẩy nến, đều bị vẩy nến mãn tính hết đó, thì mình nếu mà 20 bệnh nhân đó mình đều cho cái steroid hết, mình đều cho điều trị steroid hết. Tuy nhiên nếu như vậy làm như vậy thì nó lại không đúng, bởi vì mỗi cái bệnh đồng ý là cùng là bệnh vẩy nến hết, tuy nhiên là cái trigger là cái căn nguyên các bạn, cái nguyên căn của nó là nó khác nhau, và khi mà khác nhau về cái căn nguyên đó thì suy ra là cái bệnh nguyên nó cũng khác nhau luôn á. Bệnh nguyên nó khác nhau, vậy là mình phải có những cái liệu pháp điều trị khác nhau, chứ mình không thể nào mà đưa ra một cái liệu pháp điều trị chung được. Chính vì vậy cho nên là giáo sư mới đề cập ra là cái câu giáo sư mới ghi cái câu là bệnh nhân phải được điều trị bằng những cái kế hoạch điều trị mà mang tính cá nhân á, giống như là mỗi người là một kiểu điều trị khác nhau á. CAM therapies utilize a lot of things. They look at stress management, they look at biofeedback, they look at meditation, they look at music, yoga, massage, hypnotherapy, all for management of stress. Diet plays a big role. What you put in your mouth, a lot of doctors in the past said, diet's got nothing to do with dermatology. Well, I'll put all my money on it and my life. Diet plays a big role in it. Nutrition is very, very important, your nutrition balance. Herbal medicine plays a role in it. There's Chinese medicine also has to offer something, because you get all these different modalities that have been around for centuries. You know, not only centuries, thousands of years they've been treating their patients. How did they do it? They managed without steroids. They managed without methotrexate. They still had positive outcomes. But now we've become engrossed in all these drugs that we can't see, you know, the trees from the forest. It's good that we do it, but I'm saying start thinking out of the box. Not just write scripts all the time. Because patients now are becoming very, very agitated is the word. They're very agitated. You do one thing in Australia now, they start talking about Alzheimer's solicitor. Giáo sư muốn nói ở đây là những cái có nghĩa là cái việc mà điều trị có nghĩa là những cái yếu tố mà quan trọng trong cái việc mà điều trị da liễu liên tục á, là đầu tiên đó là kiểm soát stress, có nghĩa là phải kiểm soát được cái stress của bệnh nhân thông qua những cái liệu pháp điều trị, ví dụ như là thuốc là một nè, hoặc là nghe nhạc, hoặc là massage, hoặc là yoga, là loại là gì, rồi vân vân. Rồi bên cạnh đó là giáo sư nhấn mạnh về cái diet, có nghĩa là cái chế độ ăn uống các bạn. Có nghĩa là hồi xưa thì có nhiều bác sĩ nói là chế độ ăn uống thì nó không có quan trọng. Tuy nhiên á, đến ngày hôm nay á, thì hồi nãy giáo sư nói là giáo sư có thể là giống như là cược hết toàn bộ tiền bạc giáo sư để mà nói là cái chế độ ăn uống là cực kỳ quan trọng, cực kỳ ảnh hưởng của các bạn. Rồi bên cạnh đó là về cái chế độ mà dinh dưỡng là giống như là thực phẩm chức năng á. Rồi kế đến đó nữa là những cái thuốc mà liên quan tới lại những cái thảo dược, thảo mộc á. Rồi thêm một cái nữa là giáo sư muốn đề cập tới đó là những cái ví dụ như châm cứu, hoặc là những cái thuốc mà giống như là thuốc y học cổ truyền đó, nó cũng rất là quan trọng, bởi vì tuy là nó không có steroid gì hết, tuy là nó không có những cái chất hóa học, nó chả có methotrexate gì hết, gì hết, tuy nhiên là nó vẫn đưa ra những cái tín hiệu mà có nghĩa là những cái kết quả điều trị rất là tích cực các bạn. Thì cái đó là những cái mà mình cũng nên học hỏi. Thì giáo sư cũng căn dặn chúng ta là nên suy nghĩ ra khỏi cái hộp, giống như think outside the box á. Có nghĩa là mình cần phải suy nghĩ thoáng hơn, có nghĩa là mình cũng cần phải suy nghĩ đến về những cái liệu pháp mà y học cổ truyền nữa chứ không phải không. So we're now changing our focus from symptomatic to prevention. That's the big focus. Because there are triggers. If we could manage the triggers, you can get prevention better. That's the focus now. Rồi là bên cạnh đó là chúng ta cũng cần phải biết, chúng ta cũng cần phải
tập trung về những cái có nghĩa là mình phải tập trung vào những cái triệu chứng các bạn để mà tìm ra những cái có nghĩa là tìm ra những cái liệu pháp mà để mà phòng ngừa. Rồi bên cạnh đó là mình sẽ tìm ra cái căn nguyên của bệnh, và cái căn nguyên đó sẽ là cái mà giống như là cái chìa khóa để mà giúp chúng ta tìm ra được cái liệu pháp để mà điều trị. So I'll show you some of the work that we've been doing using this approach. So this approach, we obviously want to trial it to see if it actually works when you go in an integrative approach. So I'll show you a case study, some case studies of what we did. Cái trường hợp bệnh nhân đầu tiên là bị viêm da nhiễm. So this is a 4-year-old boy, atopic eczema since birth. Family history, both parents have atopic dermatitis. The present status is about 15 months with ongoing infection, staphylococcal infection. AD affecting the neck, antecubital and popliteal fossae and torso, extreme pruritus and excoriations. Neck folds inflamed, edema, painful, causing restrictions in movement and even breathing. You will see the photo in a minute. Allergies, positive test to dust mite, ryegrass allergy, dog, cat, mold allergy. Ở đây là cái bệnh án này thì giáo sư muốn trình bày cho chúng ta là bệnh nhân là nam, là 4 tuổi, một bệnh nhi 4 tuổi là bị bệnh tràm dị ứng là kể từ khi mới sanh. Có cha và mẹ đều bị nến rồi là cái tình trạng bệnh này là nó đã xảy ra được là 15 tháng rồi và vẫn đang tiếp diễn cái tình trạng mà nhiễm trùng. Thì cái bệnh về nến, cái bệnh mà về nến dị ứng, xin lỗi các bạn nha, cái này là tràm chứ không phải về nến nha, cái này là tràm dị ứng. Thì cái tràm dị ứng này là nó ảnh hưởng đến cổ, rồi đến vùng khoeo, rồi đến hố khoeo, và đến vùng bụng, và nó gây đặc biệt là ngứa và cũng giống như là tàn nhang. Rồi bên cạnh đó là cái nếp làm cổ các bạn, cái nếp làm cổ là nó cũng bị giống như bị viêm, bị sưng nề và đau đớn. Và cũng chính những cái yếu tố này nó gây nên cái việc mà nó bị hạn chế cái vận động và gây khó khăn, giống như là không thở. Bệnh nhân cảm thấy khó chịu trong cái việc mà nuốt và cũng như là thở. Previous treatment, well, all the treatments that we have, systemic steroids, topical steroids, antibiotics, we give all the time. Antihistamines, minimal effect. LDL, which is pymocrolimus, no minimal effect, and was hospitalized for 1 month. Huge impact on quality of life. Not attending school, no sports, no hobbies. High stress factor and anxiety is very high. Higher for the parents than it is for the child. Because the parents are agitated, the poor child obviously is also agitated and stressed. The sleeping pattern was very poor. He had a lot of difficulty swallowing. So he wasn't eating properly, he'd lost a little bit of weight, and he was having difficulty breathing also. Những cái liệu pháp điều trị trước là điều trị thông thường và điều trị một cách hệ thống, là điều trị steroid các bạn và kháng sinh này, hoặc là những cái gốc mà kháng histamine, và thì nó cũng chỉ có nghĩa là nó chỉ có hiệu quả ít hơn chứ không có nhiều đó. Rồi đó, thầy giáo sư cũng liệt kê một số cái loại thuốc điều trị như vậy. Rồi cái ảnh hưởng lớn nhất mà ảnh hưởng đến cái chất lượng cuộc sống, nó là có nghĩa là bệnh nhân không thể nào mà đi đến trường được, cũng không thể nào chơi thể thao, cũng không có giống như là không có cái thú vui nữa hết, nó không có hobbies nữa hết. Rồi bên cạnh đó là bệnh nhân còn bị stress, mà không chỉ bệnh nhân không mà còn là cha mẹ của bệnh nhân cũng bị stress luôn, bởi vì cái tình trạng này là nó sẽ dần dần nó sẽ tiến triển thành là nó đe dọa đến tính mạng. Rồi bệnh nhân ngủ rất là khó, bên cạnh đó là bệnh nhân khó nuốt cũng như là khó nuốt đồ ăn. This is the presentation. It's what we call strangulation eczema. So the neck
was infected, had a staph infection, and it was gradually eating into the neck. And the patient could hardly breathe. And also eat, was having a lot of difficulty eating. But the doctor didn't do anything, just antihistamine, antibiotics, steroids. And he was obviously non-responsive. So when this patient arrived, he'd just come out of hospital. After 1 month in hospital, he was like this. So I always like when I talk to doctors, you put yourself into the parent's position. You're the parent of this child. How do you feel? How do you feel? So bad. What are you going to do? There's no treatment now. He's used everything. He's been in hospital. He was on vancomycin. No result. Yeah. The doctor in the hospital said, we don't know what to do. It's your child. What do you do? Think like that. Như cái tình trạng này là cái hình hồi nãy cái hình này là nó mô tả cho cái tình trạng bệnh mà hồi nãy mà giáo sư mô tả đó các bạn. Có nghĩa là bệnh nhân bị sưng nề cái vùng cổ vậy đó, rồi có những cái nó thắt ở da ở ngay cổ nó như vậy đó, nó bị tổn thương da ở cổ như vậy thì sẽ gây nên khó nuốt, cũng giống như là khó thở. Thì bệnh nhân này là có điều trị ở trong bệnh viện rồi nhưng mà sau đó không giảm, thì sau đó là về nhà. Thì bây giờ giáo sư đặt ra câu hỏi là về là nếu mà gặp trường hợp á mà bác sĩ điều trị như vậy, mình là bác sĩ mình điều trị như vậy thì không lẽ là mình nói với bệnh nhân là tôi không thể nào tôi điều trị luôn, không thể nào tôi làm gì hơn được nữa. Mặc dù là mình là đã cho bệnh nhân là mình cũng đã sử dụng là steroid rồi đó, mình cũng đã sử dụng kháng histamine, mình cũng đã sử dụng là kháng sinh luôn rồi nhưng mà vẫn không hiệu quả. Thì bây giờ bác sĩ giống như là giáo sư thường nói với lại những cái bác sĩ học trò là mình phải đặt cái giống như là mình phải đặt cái bản thân mình giống như là vào cái vai trò của cha mẹ của bệnh nhân, của bệnh nhi á, thì khi đó là mình mới suy nghĩ xem á là mình sẽ phải làm cái gì bây giờ. The doctor told the parents on the quiet, we don't want to alarm you too much, but he may die. He may die. You know, we don't want to alarm you. That's alarming you, right? He may die. It's a big statement. Your child, the doctor tell you he may die because we cannot fix the infection, and the infection is right around his neck and cutting into his neck. That's terrible. Bác sĩ nếu mà bác sĩ bình thường á, người ta sẽ nói là có một số bác sĩ là đã nói với lại bệnh nhi á là nói với lại cha mẹ của bệnh nhi là đứa trẻ có nghĩa là con của anh chị là có thể chết. Thì mặc dù là chúng tôi không có muốn thông báo, có nghĩa là chúng tôi không có muốn thông tin với các anh chị nhiều, nhưng mà thật sự là đứa trẻ của anh chị có khả năng là chết. Thì ý là giáo sư ở đây đó là cái từ đó là nó cũng thì đúng là mình giải thích là như vậy, nhưng mà thực sự là cái đó là một cái từ mà rất là nặng nề đối với cha mẹ của bệnh nhi. So he also had it in the normal position, but that one is not serious. That's just normal. It's my. So when the patient came, I had a look and say, what can I do? What does the patient need? Obviously, we've got to try and keep, some of the antibiotics. We have to still try and use antibiotics. So I continued with antihistamine and antibiotics in the short term. But I increased the dosage again, quite high dosage. I said, we'll go short term, but high dosage. I looked at the test, avoidance of, the patient had a problem in the test, but he was still eating foods he shouldn't be eating. He's got allergies, positive test, but the doctor and the parents were not communicating properly. The parents were, ecstatic. They were in a different world. They thought their child was going to die. So diet was the last thing on their mind. So I said, you got to make changes to this. The patient, a little boy, he's got problems swallowing, but the doctor didn't say to him, use broths, use soups. Instead, he's trying to chew, to swallow, very painful. So, and that's why he was losing weight.
I said, all right, give him a lot of soups, of minced meat, do things that make it easy for him to swallow. His fluid level was very low, so with a child, how do you tell a child to stop worrying and stressing? You can't. Can you? You can't tell a child to stop stressing. So we looked at giving him soft music, relaxing music, to talk to him, to make him relax a little bit. Also, I made different products for him. Now I'm bringing in the complementary medicine. There are products that we use for superantigen reactions, SAGs that stand for superantigen reactions. We brought in some of the products to give him to try and help him with the superantigens that are affecting him. And so I started this treatment with him. Ban đầu là về cái vấn đề mà cái mục tiêu điều trị thì mình sẽ giống như là kiểm tra để mà mình tránh những cái giống như là mình chú ý đến cái vấn đề mà đây là cho các bạn mình chú ý đến vấn đề mà cái chế độ ăn á, là mình phải tránh những cái chất mà nó có thể gây nên cái dị ứng, nó kích hoạt cái EGE